Bạn đã bao giờ nghe về một câu chuyện có sức sống mãnh liệt, vượt qua ranh giới thời gian, kết nối các thế hệ và trở thành một phần ký ức không thể phải mở cửa cả một châu lục chưa? Một câu chuyện mà chỉ cần nhắc tên là cả một bầu trời tuổi thơ ùa về. Hôm nay, chúng ta hãy cùng nhau khám phá thế giới huyền thoại, bi tráng và lãng mạn của Thần Điêu Đại Hiệp. Nếu bạn lớn lên ở châu Á, đặc biệt là ở Việt Nam, hoặc là một fan của những câu chuyện kiếm hiệp kinh điển, thì cái tên này chắc chắn sẽ gọi lại cả một kho tàng kỷ niệm. Đó không chỉ là những buổi tối cả gia đình quây quần bên TV, mà còn là những cuộc bàn luận sôi nổi ở sân trường, những lần dùng cành cây làm kiếm, bắt chước các chiêu thức võ công. Những cái tên như Dương Quá, Tiểu Long Nữ đã trở thành một phần ngôn ngữ của chúng ta. Nó là một trải nghiệm chung, một sợi dây văn hóa vô hình gắn kết tất cả chúng ta, cùng khóc, cùng cười, cùng hồi hộp theo dõi từng tập phim. Nhưng có thể bạn là người mới, và bạn đang tự hỏi, rốt cuộc thì có gì ghê gớm vậy? Điều gì đã khiến câu chuyện này chiếm trọn trái tim của hàng triệu người và duy trì sức hút mãnh liệt đến tận ngày nay? Chà, để tôi nói cho bạn biết, đây không chỉ là một bộ phim bình thường đâu, đây là một câu chuyện sử thi, một hiện tượng văn hóa, một nhà phê bình từng viết. Thần Điêu Đại Hiệp không chỉ kể một câu chuyện, nó tạo ra một thế giới mà người đọc muốn sống trong đó. Còn người hâm mộ thì chia sẻ, nó dạy tôi rằng tình yêu đích thực không có ranh giới. Câu chuyện này đã vượt ra khỏi khuôn khổ của trang sách và màn ảnh để len lỏi vào đời sống, định hình cách chúng ta nhìn nhận về tình yêu, lòng trung thành và chủ nghĩa anh hùng. Được chuyển thể thành phim truyền hình, điện ảnh và video game không biết bao nhiêu lần. Từ những phiên bản kinh điển của TVB cho đến các bom tấn kỳ xảo hiện đại, mọi thế hệ dường như đều có một phiên bản Dương Quá và Tiểu Long Nữ của riêng mình. Nhưng ảnh hưởng của nó còn đi xa hơn thế. Những mô típ như tình thầy trò hay mọi tình vượt qua định kiến xã hội đã trở thành nguồn cảm hứng bất tận cho vô số tác phẩm khác. Mỗi lần chuyển thế lại mang đến một góc nhìn mới, chứng tỏ sức sống mãnh liệt của nguyên tác, và một dấu mốc quan trọng đối với người hâm mộ kiếm hiệp. Thần Điêu Đại Hiệp được chuyển thế từ tiểu thuyết Thần Điêu Hiệp Lũ của Kim Dung. Và khi nhắc đến Kim Dung, chúng ta đang nói về một tượng đài, người được mệnh danh là Shakespeare của thế giới kiếm hiệp. Không chỉ vì những cột truyện ly kỳ, ông còn là bậc thầy trong việc lồng ghép lịch sử, triết học và những diễn biến tâm lý phức tạp của con người. Những câu chuyện của ông đã định hình nhiều thế hệ, và Thần Điêu Hiệp Lũ, phần thứ 2 trong bộ sa điêu tam khúc lừng danh, chính là một trong những kiệt tác đỉnh cao, nơi tài năng của ông được thể hiện một cách rực rỡ nhất. Cốt truyện ôi trời, nó như một chuyến tàu lượn siêu tốc của cảm xúc, một cơn lốc của đam mê, sự phản bội, những trận quyết đầu võ thuật nghẹt thở, và trên hết là một câu chuyện tình yêu kinh điển thách thức mới định kiến xã hội và cả thời gian. Lấy bối cảnh Trung Quốc thời Nam Tống đầy biến động, câu chuyện kể về hành trình của Dương Quá, một đứa trẻ mồ côi thông minh nhưng nổi loạn, bị hiểu lầm. Anh bị cuốn vào thế giới giang hồ của võ thuật, tình yêu và danh dự, trên một hành trình đầy gian truân để tìm kiếm thân phận và khẳng định vị trí của mình trong một thế giới luôn phán xét anh. Anh ấy không phải là một anh hùng điển hình, anh ấy hoang dã, ngông cuồng và đôi khi hành động đầy táo bạo. Mang trong mình dòng máu của Dương Khang, một nhân vật phức tạp bị coi là phản diện, Dương Quá luôn phải vật lộn với cái bóng của cha mình và những định kiến của xã hội. Anh liên tục bị giằng xé giữa thiện và ác, giữa việc đi theo con đường chính đạo hay buông mình cho sự thù hận. Có thể nói, anh là một trong những anti-hero hấp dẫn nhất của văn học châu Á. Chính sự phức tạp, nổi loạn và đầy tính người này đã khiến Dương Quá trở thành một trong những nhân vật được yêu thích và đáng nhớ nhất trong vũ trụ kiếm hiệp. Đối với chàng thiếu niên Dương Quá, một đứa trẻ mồ côi mang trong mình dòng máu nổi loạn và trái tim đầy cô độc, thế giới bên ngoài chỉ toàn là sự ghê lạnh và phản bội. Thế nhưng cuộc đời anh đã hoàn toàn thay đổi khi vô tình lạc vào cổ mộ. Tại đây, trong không gian lạnh lẽo và tách biệt, anh gặp gỡ Tiểu Long Nữ. Nàng không chỉ là một cô gái xinh đẹp thoát tức như tiên nữ dáng trần, mà còn là sư phụ của anh, một người sống tách biệt với thế giới, lạnh lùng và thuần khiết như băng tuyết. Cuộc gặp gỡ định mệnh giữa hai tâm hồn cô đơn này đã khởi đầu cho một trong những chuyện tình kinh điển và bị tráng nhật trong văn học võ hiệp. Chuyện tình của họ nảy nở một cách tự nhiên, mãnh liệt và thuần khiết, nhưng lại là một ngọn lửa đối đầu với cơn bão định kiến của cả xã hội. Trong thế giới võ lâm vốn trong lệ giáo, mối quan hệ thầy trò được coi là thiêng liêng như cha con, và tình yêu giữa họ bị xem là một điều đại nghịch bất đạo, một sự xúc phạm đến luân thường đạo lý. Họ bị cả giang hồ xa lánh, phỉ báng, nhưng bất chấp những lời buộc tội, sự chênh lệch tuổi tác và những quy tắc nghiêm ngặt, Dương Quá và Tiểu Long Nữ vẫn quyết tâm ở bên nhau.
Tình yêu của họ không chỉ là cảm xúc cá nhân, mà đã trở thành một lời tuyên ngôn mạnh mẽ, thách thức mới rào cản. Nhưng Thần Điêu Đại Hiệp không chỉ là một bản tình ca lãng mạn, sức hấp dẫn của nó còn nằm ở tầm vóc của một thiên ảnh hùng ca. Câu chuyện được đặt trong bối cảnh lịch sử bị tráng cuối thời Nam Tống, khi Giang Sơn đang chao đảo trước vó ngựa của quân Mông Cổ. Thế giới võ lâm lúc này không chỉ là nơi tranh tài cao thấp, mà còn là một xã hội thu nhỏ với những mâu thuẫn sâu sắc. Đó là nơi có những trận đấu kiếm hoành tráng, những chiêu thức cung phu huyền thoại như ám nhiên tiêu hồn chương, nhưng cũng đầy rẫy những môn phái bí ẩn, những âm mưu chính trị và những mối thù truyền kiếp đan xen phức tạp. Hành trình 16 năm đăng đẵng của Dương Quá và Tiểu Long Nữ là một chuỗi dài những cuộc phiêu lưu, ly biệt, sự phản bội đau đớn và lòng hy sinh cao cả. Chính qua những thử thách khắc nghiệt này, Kim Dung đã khéo léo lồng ghép các chủ đề sâu sắc về lòng trung thành, danh dự và đặc biệt là cuộc đấu tranh nội tâm giữa tình yêu cá nhân và nghĩa vụ với quốc gia. Sự trưởng thành của Dương Quá là điểm sáng nhất của tác phẩm. Từ một kẻ ngộ ngược, ích kỷ, anh dẫn lột xác sau mỗi biến cố, mất đi một cánh tay, chịu đựng 16 năm chờ đợi trong vô vọng, để rồi trở thành Tây Cuồng Dương Quá, một thần điêu đại hiệp lấy lùng, được cả võ lâm kính trọng. Sự hòa quyện giữa một câu chuyện tình yêu kinh điển và một thiên anh hùng ca hoành tráng, cùng những tầng ý nghĩa sâu sắc về sự trưởng thành và lẽ sống, đã giúp thần điêu đại hiệp sống mãi với thời gian. Tác phẩm không chỉ chinh phục trái tim của hàng triệu độc giả, mà còn trở thành một tượng đài văn hóa, được chuyển thể thành công qua vô số phiên bản phim ảnh, truyền hình, và truyền cảm hứng cho nhiều thế hệ người hâm mộ cuồng nhiệt trên toàn thế giới. Vậy tại sao thần điêu đại hiệp lại được chuyển thế nhiều lần đến vậy? Sức hấp dẫn của nó dường như không bao giờ phai nhất, vượt qua cả ranh giới thời gian và văn hóa. Câu trả lời nằm ở chính trái tim của câu chuyện. Một bản tình ca bị tráng thách thức mới định kiến, và một tuyên ngôn mạnh mẽ về tự do cá nhân. Chà, mỗi thế hệ lại tìm thấy điều gì đó mới mẻ để đồng cảm. Thế hệ trước có thể nhìn thấy ở đó sự hy sinh và lòng trung thủy son sắt. Còn thế hệ trẻ ngày nay lại tìm thấy một tấm gương phản chiếu khát vọng phá vỡ quy tắc, sống thật với cảm xúc và khẳng định cái tôi của mình. Dương Quá trở thành biểu tượng cho sự nổi loạn có lý tưởng, còn Tiểu Long Nữ là hình mẫu của sức mạnh nội tâm và sự thuần khiết. Trong ký ức của nhiều người, phiên bản TVB năm 1983 với Lưu Đức Hoa và Trần Ngọc Liên đã trở thành một tượng đài kinh điển bởi diễn xuất chân thật. Rồi đến phiên bản 1995 của Cố Thiên Lạc và Lý Nhược Đồng, được mệnh danh là kinh điển trong kinh điển, đã đưa cặp đôi Dương Quá, Tiểu Long Nữ trở thành hình mẫu lý tưởng. Đặc biệt tại Việt Nam, phiên bản này đã tạo nên một cơn sốt văn hóa, với bản nhạc phim vang lên trong mọi ngõ ngách. Trong khi đó, loạt phim Đại Lục 2006 do Huỳnh Hiểu Minh và Lưu Diệc Phi thu vai lại mang đến một góc nhìn hiện đại hơn, với kỹ xảo hoành tráng và những khung hình đẹp như tranh vẽ. Và cứ vài năm lại có một bản chuyển thể mới, mỗi lần ra mắt lại dấy lên những cuộc tranh luận sôi nổi trong cộng đồng người hâm mộ. Sức ảnh hưởng của thần điêu đại hiệp còn vượt ra ngoài những bản chuyển thể của chính nó. DNA của câu chuyện có thể được tìm thấy trong vô số bộ phim, game và tiểu thuyết hiện đại khắp châu Á. Mô típ người anh hùng cô độc, mối tình thầy trò, hay thế giới giang hồ đầy nghĩa khí, tất cả đều đã trở thành nguồn cảm hứng bất tận cho thể loại võ hiệp. Mỗi bản có hương vị riêng, từ cách diễn giải nhân vật cho đến phong cách võ thuật. Có phiên bản tập trung vào sự nổi loạn của Dương Quá, có bản lại khắc họa sâu hơn nội tâm của Tiểu Long Nữ. Nhưng dù có bao nhiêu phiên bản, trái tim của câu chuyện, tình yêu, võ thuật và tinh thần phiêu lưu của thế giới giang hồ thì không bao giờ thay đổi. Đối với nhiều người, đây không chỉ là giải trí, nó là một cánh cửa mở ra văn hóa và triết học Trung Quốc. Qua đó chúng ta làm quen với khái niệm giang hồ, một xã hội có luật lệ riêng, và học về nghĩa khí, tinh thần trong nghĩa khinh tài. Như một nhà phê bình văn hóa từng nhận xét, giang hồ của Kim Dung là một vũ trụ đạo đức, nơi lòng trung thành và công lý được đề cao, một không gian để chủ nghĩa anh hùng cá nhân tỏa sáng. Câu chuyện còn là một cuộc đối thoại sâu sắc, khám phá xung đột giữa lễ giáo Nho gia cúng nhắc và tinh thần tự do của đạo gia, thể hiện qua chính cuộc đấu tranh của hai nhân vật chính để được xã hội chấp nhận. Và đó chính là di sản lớn nhất của thần điêu đại hiệp. Nó không chỉ là câu chuyện về cao thủ võ lâm, mà là về lòng dũng cảm, dám yêu một người mà xã hội cho là cấm kỵ, dám là chính mình giữa những định kiến, và dám chiến đấu, không bao giờ bỏ cuộc cho tình yêu và lý tưởng của mình, ngay cả khi cả thế giới chống lại bạn. Trong thời đại kỹ thuật số,
thông điệp này lại càng vang vọng, nhắc nhở chúng ta về sức mạnh của sự chân thành trước áp lực của đám đông. Đó là một ngọn lửa truyền cảm hứng vẫn còn nguyên giá trị cho đến ngày nay. Cho dù bạn là fan trung thành, người yêu sách hay chỉ mới tò mò, Thần Điêu Đại Hiệp vẫn là một huyền thoại sống đáng để khám phá. Tin tôi đi, một khi bạn đã bước vào thế giới giang hồ lãng mạn này, bạn sẽ bị cuốn hút và không muốn rời đi. Cảm ơn các bạn đã cùng tôi phiêu lưu. Nếu bạn cũng yêu mến những câu chuyện kinh điển, hãy nhấn nút đăng ký để không bỏ lỡ những hành trình khám phá tiếp theo của chúng ta nhé.